Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2026-2027. Đề của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Cụm 3 đề 1. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Ta vào bài 1. Cho parabol P y bằng trừ 1/2 x bình. Câu A là vẽ đồ thị P trên hệ trục tọa độ. Câu B là tìm tọa độ các điểm D thuộc P khác gốc tọa độ, có tung độ gấp đôi hoành độ. Ta đi giải bài toán này như sau. Ở phần A vẽ parabol P y bằng trừ 1/2 x bình thì xem trong đề 2 cụm 1. Ta sang câu B này tìm tọa độ các điểm D thuộc P khác gốc tọa độ, có tung độ gấp đôi hoành độ. Vì D thuộc parabol P y bằng trừ 1/2 x bình và D có tung độ gấp đôi hoành độ, nên D thuộc đường thẳng y bằng 2x. Ta gọi y bằng trừ 1/2 x bình là điều 1 và y bằng 2x là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta có phương trình 2x bằng trừ 1/2 x bình. Ta đi giải phương trình này. Đầu tiên ta thực hiện chuyển vế trừ 1/2 x bình sang vế trái thì được 1/2 x bình cộng 2x bằng 0. Ta thực hiện nhân cả hai vế của phương trình với 2 thì được x bình cộng 4x bằng 0. Và đưa về phương trình tích, lấy x làm nhân tử chung còn x cộng 4 bằng 0 thì suy ra x bằng 0 hoặc là x cộng 4 bằng 0, tức là x bằng trừ 4. Với x bằng 0 thì suy ra y bằng 2 nhân 0 bằng 0. Từ đó suy ra điểm D có tọa độ 0, 0 thì bị loại vì nó phải khác gốc tọa độ. Với x bằng trừ 4 thì y bằng 2 nhân với trừ 4 thì bằng trừ 8. Suy ra điểm D có tọa độ là trừ 4 trừ 8 thì thỏa điều kiện đề bài là khác gốc tọa độ, cho nên ta chọn. Kết luận là vậy, điểm D có tọa độ là trừ 4 trừ 8. Ta sang bài 2. Cho phương trình x bình trừ 4x trừ 2 bằng 0. Câu A là chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1 x2. Câu B là không giải phương trình, tính giá trị của biểu thức A bằng x1 bình trên x2 cộng với x2 bình trên x1. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Ta đi vào phần A. Phương trình x bình trừ 4x trừ 2 bằng 0 có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 4, hệ số C bằng trừ 2. Như vậy suy ra A lớn hơn 0 và C nhỏ hơn 0, tức là AC trái dấu thì tích của nó nhỏ hơn 0. Do đó suy ra delta lớn hơn 0. Delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang phần B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A. Để tính được giá trị của biểu thức A thì chúng ta sẽ sử dụng định lý VS tính tổng và tích các nghiệm của phương trình. Như vậy vì phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2, cho nên theo định lý VS ta có ý thứ nhất là x1 cộng x2 theo công thức nó bằng trừ B trên A. Thay số vào thì nó bằng trừ của trừ 4 trên 1, kết quả bằng 4. Còn x1, x2 bằng C trên A. C là âm 2 trên A bằng 1, như vậy kết quả bằng âm 2. Bây giờ chúng ta sẽ đi biến đổi biểu thức A, đưa về dạng có x1 cộng x2 và x1 nhân x2 để thay số. A bằng x1 bình trên x2 cộng x2 bình trên x1. Như vậy bước 1 chúng ta thực hiện quy đồng. Mẫu thức chung là x1, x2. Rồi chúng ta thực hiện nhân để tìm tử. Như vậy x1 bình nhân thêm x1 bằng x1 mũ 3. x2 bình nhân thêm x2 thì được x2 mũ 3. Như vậy tử là x1 mũ 3 cộng x2 mũ 3. Chúng ta sẽ phân tích thành nhân tử để xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Vậy x1 mũ 3 cộng x2 mũ 3
nó rơi vào hàng đẳng thức A lập cộng B lập. Như vậy bằng x1 cộng x2 thừa số với x1 bình trừ x1 x2 cộng x2 bình. Dưới mẫu là x1 x2. Ở thừa số thứ nhất nó xuất hiện x1 cộng x2 có trong hệ thức VS rồi. Còn ở cái thừa số thứ hai, x1 bình trừ x1 x2 cộng x2 bình, chúng ta phải biến đổi về dạng x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Như vậy bằng cái thừa số thứ nhất là x1 cộng với x2 ta để nguyên. Nhân với thừa số thứ hai thì chúng ta thực hiện thêm bớt 2x1 x2. Như vậy được là x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình. Rồi trừ đi 2x1 x2. Rồi trừ x1 x2 của bài. Dưới mẫu là x1 x2. Vậy A bằng thừa số thứ nhất là x1 cộng x2 ta để nguyên. Trong cái thừa số thứ hai thì nó xuất hiện hàng đẳng thức x1 cộng x2 tất cả bình. Rồi trừ 2x1 x2 trừ thêm x1 x2 nữa thành trừ 3x1 x2. Mẫu thức là x1 x2. Để tiện cho lập luận thì chúng ta đánh số x1 cộng x2 là điều 1 và x1 nhân x2 là điều 2. Còn điều 3 là biểu thức A vừa tính được. Thế thì lúc như vậy thay 1, 2 vào 3 thì ta có biểu thức A bằng x1 cộng x2 ta thay bằng 4 nhân với trong móc vuông x1 cộng x2 thay bằng 4 rồi bình phương trừ đi 3 nhân với x1 x2 thay bằng trừ 2. Dưới mẫu là tích x1 x2 nó là trừ 2. Ta thực hiện trong ngoặc trước thì A bằng 4 nhân với trong ngoặc 4 bình phương là 16 trừ 3 nhân trừ 2 là cộng 6. Dưới mẫu là âm 2. Ta thực hiện rút gọn 4 với trừ 2 nó ra trừ 2. Còn 16 cộng 6 là 22. Vậy A bằng trừ 2 nhân 22. Thì kết quả bằng trừ 44. Ta sang bài 3. Khảo sát số giờ tự học tại nhà trong một tuần của nhóm học sinh trong lớp. Kết quả được biểu diễn qua biểu đồ đoạn thẳng như sau. Câu hỏi A. Tính số giờ tự học trung bình trong tuần của một học sinh trong nhóm. Câu hỏi B. Tính xác suất thực nghiệm của biến cố M. Học sinh được chọn có số giờ tự học từ 8 giờ trở lên. Câu hỏi C. Tính xác suất thực nghiệm của biến cố N. Học sinh được chọn có số giờ tự học ít hơn 7 giờ. Chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên nhìn vào biểu đồ đoạn thẳng, chúng ta lập ra bảng khảo sát. Dòng thứ nhất là số giờ tự học và dòng thứ hai là số học sinh. Số giờ tự học chúng ta sắp xếp từ nhỏ đến lớn, tức là 5, 6, 7, 8, 9. Thì số học sinh có số giờ tự học là 5, là 4 học sinh. Tương tự như vậy, số học sinh có 6 giờ tự học là 8 học sinh. Có 7 giờ tự học là 10 học sinh. Có 8 giờ tự học thì là 6 học sinh. Và có 9 giờ tự học là 2 học sinh. Ta đi vào câu A là tính số giờ tự học trung bình trong tuần của một học sinh trong nhóm. Muốn tính số giờ tự học trung bình của một học sinh trong nhóm thì chúng ta phải tính được tổng số học sinh và tổng số giờ tự học rồi mới tính được trung bình. Do đó đầu tiên chúng ta tính tổng số học sinh trong nhóm. Thì dựa vào bảng khảo sát số học sinh, ta lấy 4 cộng 8 cộng 10 cộng 6 cộng 2 thì tổng cộng là 30 học sinh. Tiếp theo chúng ta tính tổng số giờ tự học của cả nhóm học sinh. Để tính tổng số giờ tự học của cả nhóm học sinh, ta sẽ tính tổng của tích số giờ tự học với số học sinh thì bằng 5 nhân 4 cộng 6 nhân 8 cộng 7 nhân 10 cộng 8 nhân 6 cộng 9 nhân 2. Và kết quả bằng 204 giờ. Sau khi có tổng số học sinh và tổng số giờ thì chúng ta sẽ tính được số giờ tự học trung bình trong tuần của một học sinh trong nhóm.
Như vậy số giờ tự học trung bình trong tuần của một học sinh trong nhóm là, ta lấy tổng số giờ là 204 chia cho tổng số học sinh là 30. Thực hiện phép chia thì ta được kết quả là 6,8 giờ. Tiếp theo ta sang câu B. Tính xác suất thực nghiệm của biến cố M. Học sinh được chọn có số giờ tự học từ 8 giờ trở lên. Dựa vào câu A thì ta có N của omega là tổng số học sinh bằng 30 học sinh. Ta dựa vào bảng khảo sát ở trên thì ta có số học sinh tự học từ 8 giờ trở lên thì chỉ có hai loại, đó là 8 giờ và 9 giờ. Vì số học sinh tự học từ 8 giờ trở lên là chỉ có 8 giờ và 9 giờ, do đó số học sinh tương ứng lần lượt là 8 giờ là 6 học sinh và 9 giờ là 2 học sinh. Do đó ta có N của M thì bằng 6 cộng 2 bằng 8 học sinh. Sau khi ta có N của omega và N của M thì từ đây chúng ta sẽ tính được xác suất thực nghiệm của biến cố M. Ta tính theo công thức là P của M thì bằng N của M trên N của omega. Ta thay số bằng 8/30 và rút gọn thì bằng 4/15. Cũng tương tự như vậy ta làm sang câu C. Câu C yêu cầu tính xác suất thực nghiệm của biến cố N là số học sinh được chọn có số giờ tự học ít hơn 7 giờ. Như vậy dựa vào bảng khảo sát chúng ta đã tìm được thì số giờ tự học ít hơn 7 giờ là 5 giờ và 6 giờ. Và số học sinh tương ứng với số giờ đó là 4 và 8 học sinh. Do đó chúng ta tính N của N lớn thì bằng tổng số là 4 cộng với 8 bằng 12 học sinh. Ta đã có N của omega, do đó chúng ta sẽ tính được xác suất thực nghiệm của biến cố N là, nó là P của N thì bằng N của N lớn trên N của omega. Vậy bằng 12/30 và kết quả rút gọn đi thì bằng 2/5. Ta sang bài 4. Một sân vận động có hình dạng gồm một hình chữ nhật có chiều rộng là x mét, chiều dài y mét và hai nửa hình tròn bằng nhau, đường kính là chiều rộng x của hình chữ nhật. Áp vào hai chiều rộng của hình chữ nhật như hình vẽ. Câu A. Viết biểu thức tính chu vi P của đường chạy bao quanh sân vận động theo x và y. Câu B. Biết chiều dài gấp 1,5 lần chiều rộng và chu vi sân là 314,16 m. Ban quản lý dự định trải cỏ nhân tạo toàn bộ mặt sân với giá 250.000 đồng trên mét vuông. Tính tổng chi phí để hoàn thành dự định trên. Lấy số pi bằng 3,14 và các kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Ta đi vào giải bài toán phần A. Thì dựa vào hình vẽ và đề bài thì ta thấy tổng độ dài hai cái cung AMB và CND chính là chu vi đường tròn đường kính AB. Và đường kính AB thì có độ dài là x mét. Nên biểu thức P bằng AD cộng với BC cộng với độ dài đường tròn tâm là O, bán kính là AB trên 2. Vậy nó bằng AD và BC bằng Y. Như vậy bằng Y cộng với Y cộng với độ dài đường tròn thì công thức là 2πr. Như vậy bằng 2 nhân với pi nhân với r của nó là x trên 2. Thực hiện phép tính thì kết quả là 2y cộng với px. Đơn vị là mét. Ta sang câu B. Vì đề bài cho chiều dài gấp 1,5 lần chiều rộng nên chiều dài y sẽ bằng 1,5 nhân với x, đơn vị là mét. Ta gọi đây là điều số 1. Đề bài cho chu vi của sân là 314,16 m. Do đó ta có phương trình
Cái biểu thức P là 2y cộng Px, chúng ta viết đảo lại là Px cộng với 2y để sắp xếp x trước y sau đó, thì bằng 314,16. Ta gọi đây là phương trình số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là y bằng 1,5x và phương trình thứ hai là Px cộng 2y bằng 314,16. Ta giải hệ phương trình này bằng phương pháp thế, tức là chỗ nào có y ta thay bằng 1,5x thì ta được cái hệ phương trình mới là y bằng 1,5x và phương trình thứ hai là Px cộng với 2 nhân 1,5x thì bằng 314,16. Phương trình 1 vẫn là y bằng 1,5x. Còn phương trình 2 chúng ta thực hiện rút gọn thì được là Px cộng với 2 nhân 1,5 là 3x bằng 314,16. Y bằng 1,5x. Còn ở phương trình thứ hai ta lấy x làm nhân tử chung thì còn pi cộng 3. Thì kết quả bằng 314,16. Phương trình 1 vẫn là y bằng 1,5x và phương trình 2 chúng ta đã tìm được là x bằng 314,16 chia cho pi cộng 3. Vì ta thực hiện thay số pi bằng 3,14, nó là số gần đúng cho nên nó xấp xỉ bằng 314,16 trên 3,14 cộng 3 thì bằng 314,16 trên 6,14. Thực hiện phép tính thì nó xấp xỉ bằng 51,17. Như vậy ta viết lại là x bằng 51,17 và y thì bằng 1,5 nhân x, tức là nó xấp xỉ bằng 1,5 nhân 51,17. Yêu cầu nằm tròn hai chữ số thập phân cho nên nó xấp xỉ bằng 76,76. Dựa vào hình vẽ thì ta tính diện tích sân vận động sẽ là ký hiệu bằng S thì bằng diện tích hình chữ nhật ABCD cộng với hai nửa hình tròn gộp lại thì bằng diện tích hình tròn tâm O, bán kính là AB trên 2. Diện tích hình chữ nhật ABCD như chúng ta đặt tên ở trên hình vẽ thì nó bằng chiều dài nhân chiều rộng, tức là x nhân y. Còn diện tích hình tròn tâm O bán kính AB trên 2 thì công thức bằng pi nhân với x trên 2 tất cả bình. Như vậy bằng xy cộng với pi x bình trên 4. Ta đánh số x xấp xỉ bằng 51,17 là điều 3, y xấp xỉ bằng 76,76 là điều 4 và S bằng xy cộng pi x bình trên 4 là điều số 5. Thì từ 3 điều 3, 4, 5 ta sẽ suy ra diện tích S bằng, vì đây là các số xấp xỉ bằng cho nên xấp xỉ bằng 51,17 nhân với 76,76, tức là ta lấy x nhân y. Sau đó cộng với diện tích hình tròn thì bằng cộng với 3,14 nhân với 51,17 bình phương trên 4. Sử dụng máy tính cầm tay thực hiện phép tính 51,17 nhân 76,76 thì kết quả bằng 3927,81 cộng với biểu thức thứ hai chúng ta thực hiện và máy tính thực hiện được kết quả là 2055,42. Thực hiện phép cộng thì kết quả bằng 5983,23 đơn vị là mét vuông. Sau đó chúng ta thực hành trả lời bài toán. Vậy tổng chi phí để hoàn thành dự định là, ta lấy giá là 250.000 đồng nhân với 5.893,23 thì kết quả bằng 1.495.807.500 đồng. Ta sang bài 5. Một cơ sở sản xuất nến thơm thiết kế một mẫu quà tặng cao cấp. Mỗi bộ sản phẩm bao gồm một viên nến thơm có hình dạng hình cầu, bán kính R bằng 4 cm. Viên nến này được đặt vào bên trong một hộp nhựa hình trụ trong suốt, sao cho viên nến nằm vừa khít tiếp xúc với mặt đáy và mặt xung quanh của hộp. Câu hỏi A.
Tính thể tích của hộp nhựa hình trụ và thể tích của viên nến hình cầu. Kết quả làm tròn đến hàng phần trăm và lấy pi bằng 3,14. Câu B. Để cố định viên nến và trang trí, cơ sở sản xuất đổ đầy phần không gian trống giữa viên nến và hộp nhựa bằng các hạt sáp màu li ti. Biết mỗi 100 cm khối hạt sáp màu có giá là 15.000 đồng. Tính chi phí tiền mua hạt sáp màu để sản xuất 500 bộ quà tặng như trên. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Câu A. Thể tích của hộp nhựa hình trụ có chiều cao là h bằng 2r là. Công thức tính thể tích hình trụ là bằng pi r bình nhân với h. Ta thay số vào. Bằng pi nhân với 4 bình nhân với h chính là 2 nhân với 4. Thực hiện phép tính thì 4 bình là 16, nhân thêm 2 và 4 thì được kết quả là 128, để gắn pi vào. Như vậy là 128 pi. Xấp xỉ bằng 128 nhân 3,14 và bằng 401,92. Đơn vị là cm khối. Tiếp theo chúng ta đi tính thể tích của viên nến. Viên nến có dạng hình cầu cho nên công thức tính thể tích viên nến thì bằng công thức tính thể tích hình cầu. Nó bằng 4/3 pi r mũ 3. Ta thực hiện thay số. Thì bằng 4/3 nhân với pi nhân với 4 mũ 3. Ta thực hiện tính 4 mũ 3 nhân 4 thì bằng 256. Gắn pi vào là nhân với pi, mẫu là 3. Như vậy kết quả là 256 pi trên 3. Ta thay pi xấp xỉ bằng 3,14 thì được là 256 nhân 3,14 trên 3. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 267,95, đơn vị là cm khối. Do đó chúng ta có thể trả lời bài toán ở phần A. Phần A hỏi 2 ý. Ý thứ nhất là vậy thể tích hộp nhựa hình trụ thì nó xấp xỉ bằng 401,92 cm khối. Còn ý thứ hai của câu A là thể tích viên nến. Thể tích viên nến thì xấp xỉ bằng 267,95 cm khối. Ta sang câu B. Câu B yêu cầu tính chi phí tiền mua hạt sáp màu để sản xuất 500 bộ quà tặng như trên. Như vậy chúng ta phải tính thể tích không gian trống. Công thức là V trống bằng là thể tích trống đó bằng thể tích hình trụ trừ đi thể tích của nến. Ta thay số vào thì nó xấp xỉ bằng 401,92 trừ đi 267,95. Kết quả bằng 133,97. Đơn vị là cm khối. Vì đề bài cho biết là 100 cm khối hạt sáp thì có giá là 15.000 đồng. Do đó chúng ta tính ra giá trị 1 cm khối rồi thực hiện nhân với 15.000 để ra chi phí hạt sáp của một bộ quà tặng. Chi phí hạt sáp của một bộ quà tặng là ta lấy 133,97 đem chia cho 100 rồi nhân với giá là 15.000. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 20.095,5 đồng. Khi ta tính được chi phí của một bộ quà thì từ đây chúng ta có thể tính cho 500 bộ quà. Từ đó ta tính chi phí tiền mua hạt sáp màu cho 500 bộ quà tặng là ta lấy giá một bộ là 20.095,5 đồng nhân với 500 bộ. Thực hiện phép tính ta được kết quả là 10.047.750 đồng. Chúng ta sang bài 6.
Hai xe máy cùng xuất phát từ thành phố A đến thành phố B. Tốc độ của xe thứ nhất gấp 1,2 lần tốc độ xe thứ hai. Sau khi đi được 30 phút, xe thứ nhất gặp sự cố nên phải giảm tốc độ xuống chỉ còn bằng một nửa tốc độ của xe thứ hai để tiếp tục hành trình. Biết rằng hai xe đến B cùng một lúc. Hỏi thời gian xe thứ hai đi từ A đến B là bao nhiêu phút? Giả sử tốc độ các xe không đổi trên từng chặng. Chúng ta đi vào giải bài toán này. Đây là bài toán chuyển động, cho nên công thức của toán chuyển động là S bằng V nhân T, đây là quãng đường bằng vận tốc nhân thời gian. Do đó chúng ta lập bảng. Ở dòng trên cùng chúng ta biểu thị các đơn vị của toán chuyển động. Thời gian T tính bằng phút, V là vận tốc và S là quãng đường AB. Xe 1 nó đi trong hai tình huống trên tất cả hai dòng, và xe 2 thì chỉ có một tình huống thôi, nên một dòng. Đề bài hỏi thời gian xe thứ hai đi từ A đến B là bao nhiêu phút, do đó ta gọi thời gian đó là x. Thì điều kiện x là lớn hơn 30, bởi vì xe thứ nhất đi được 30 phút rồi còn đi tiếp. Như vậy xe thứ nhất chia thành hai chặng. Chặng thứ nhất thời gian đi trong 30 phút, như vậy chặng thứ hai sẽ còn là x trừ đi 30, bởi vì hai xe này đi có thời gian đi là như nhau. Và gọi vận tốc xe thứ hai là y. Điều kiện là y lớn hơn 0. Thì vận tốc xe 1 đi trong chặng đường thứ nhất là 1,2 y, bởi vì tốc độ của nó là gấp 1,2 lần. Và ở cái phần thứ hai của xe thứ nhất đi thì tốc độ nó giảm đi còn một nửa, tức là bằng 0,5 nhân y. Quãng đường thì bằng vận tốc nhân thời gian, như vậy quãng đường xe 1 đi trong 30 phút đầu là 30 nhân 1,2 y. Và trong thời gian còn lại là x trừ 30 nhân với 0,5 y. Còn quãng đường của xe 2 đi lấy vận tốc nhân thời gian thì bằng x nhân y. Quãng đường của hai xe bằng nhau, cho nên ta lấy tổng quãng đường của xe 1 đi thì bằng quãng đường xe 2, tức là 30 nhân 1,2 y cộng với x trừ 30 nhân 0,5 y thì bằng xy. Bây giờ chúng ta sẽ vào giải bài toán này. Vì đề bài hỏi thời gian xe thứ hai đi từ A đến B là bao nhiêu phút, do đó chúng ta gọi thời gian xe thứ hai đi từ A đến B là x phút. Thì điều kiện là x phải lớn hơn 30. Ta gọi vận tốc xe thứ hai đi từ A đến B là y. Thì điều kiện là y lớn hơn 0. Có vận tốc, có thời gian thì chúng ta tính quãng đường. Quãng đường xe thứ hai đi thì bằng vận tốc nhân thời gian. Như vậy quãng đường xe thứ hai đi từ A đến B là x nhân y. Bây giờ chúng ta sẽ đi tính quãng đường của xe thứ nhất đi trong 30 phút đầu và trong thời gian còn lại. Thì xe thứ nhất đi trong 30 phút đầu với vận tốc là 1,2 y thì được quãng đường là lấy vận tốc nhân thời gian, tức là bằng 30 nhân 1,2 y. Vì tổng thời gian của hai xe đi là như nhau, do đó cái thời gian còn lại xe thứ nhất đi là ta lấy x trừ đi 30 phút đã đi ban đầu của xe 1. Và khi ở cái đoạn còn lại thì xe thứ nhất đi với vận tốc là nó giảm đi một nửa, tức là nó còn 0,5 nhân với y. Lúc này có thời gian và có vận tốc đi ở cái quãng đường còn lại, cho nên ta ghi được quãng đường là vận tốc là x trừ 30 nhân với thời gian là 0,5 y. Do hai xe đi cùng quãng đường, tức là quãng đường của hai xe là như nhau, nên ta có phương trình ta cộng quãng đường của xe 1 thì bằng quãng đường của xe 2, tức là 30 nhân 1,2 y cộng với x trừ 30 nhân 0,5 y thì bằng xy. Chúng ta đi giải phương trình này. 30 nhân với 1,2 thì bằng 36 rồi nhân với y cộng với x nhân 0,5 y bằng 0,5 xy trừ đi 30 nhân 0,5 y thì bằng 15 y.
bằng vế phải là xy. Ta thực hiện chuyển vế 0,5 xy sang vế bên phải. Như vậy vế trái còn lại là 36y trừ 15y, còn vế phải là xy. Rồi trừ đi 0,5 xy. Do chúng ta thực hiện chuyển vế 0,5 xy sang vế phải. Thực hiện thu gọn ở cả hai vế thì ta được 21y bằng 0,5 xy. Vì điều kiện của y lớn hơn 0 cho nên lúc này chúng ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho y, thì ta còn lại là 0,5x bằng 21. Từ đó x bằng 21 chia cho 0,5. Chia 0,5 tức là chia cho 1/2, tức là nhân với 2. Vậy kết quả bằng 21 nhân 2 thì bằng 42. Ta chọn bởi vì nó thỏa điều kiện x lớn hơn 30. Như vậy đến đây ta trả lời được bài toán. Là vậy thời gian xe thứ hai đi từ A đến B là 42 phút. Chúng ta sang bài 7. Cho tam giác ABC có 3 góc nhọn. Trong đó AB nhọn AC nội tiếp đường tròn tâm O bán kính 5 cm. Các đường cao AD, BE cắt nhau tại H. Kẻ đường kính AK của đường tròn O. Câu hỏi A. Chứng minh AC vuông góc với KC và tam giác ABD đồng dạng với tam giác AKC. Câu B là chứng minh tứ giác CDHE nội tiếp và AH nhân AD bằng AE nhân AC. Câu C. Giả sử BC bằng 8 cm, tính độ dài AH. Chúng ta đi vẽ hình và chứng minh câu A là AC vuông góc KC và tam giác ABD đồng dạng tam giác AKC. Ta vẽ tam giác ABC có 3 góc nhọn, sao cho cạnh AB nhỏ hơn cạnh AC nội tiếp đường tròn tâm O bán kính 5 cm. Ta vẽ hai đường cao AD và BE cắt nhau tại điểm H. Rồi vẽ đường kính AK. Ta đi vào ý thứ nhất là chứng minh AC vuông góc với KC. Vì đề bài cho AK là đường kính của đường tròn cho nên góc ACK bằng 90 độ. Vì đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn. Đường kính là AK. Góc ACK bằng 90 độ thì từ đây ta sẽ suy ra được AC vuông góc với KC tại C. Bây giờ chúng ta chuyển sang ý thứ hai của câu A là chứng minh hai tam giác đồng dạng. Phần này cũng tương đối dễ dàng nên chúng ta chứng minh luôn mà không cần phân tích. Ta vào xét tam giác ABD và tam giác AKC có. Nó có góc ADB bằng góc ACK bằng 90 độ. Lý do là AD vuông góc BC tại D và góc ACK bằng 90 độ do ở phần trên đã chứng minh được. Và hai cái góc của tô màu xanh đó chính là góc ABD bằng góc AKC. Lý do đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AC của đường tròn O. Lúc này hai tam giác có hai cặp góc tương ứng bằng nhau thì hai tam giác này sẽ đồng dạng theo trường hợp góc góc. Do đó chúng ta kết luận nên tam giác ABD đồng dạng tam giác AKC theo trường hợp góc góc. Đây là điều phải chứng minh. Như vậy câu A chúng ta giải quyết xong. Ta sang câu B là chứng minh tứ giác CDHE nội tiếp và AH nhân AD bằng AE nhân AC. Ta đi vào phân tích để chứng minh tứ giác CDHE nội tiếp. Muốn chứng minh tứ giác CDHE nội tiếp, ta chứng minh 4 đỉnh của tứ giác này thuộc một đường tròn, chúng ta tự đặt tên là đường tròn Y. Bán kính là HC trên 2. Thì để chứng minh 4 điểm CDHE thuộc đường tròn tâm Y thì ta nhận xét trên hình vẽ ta thấy ngay được một dạng toán quen thuộc, đó là có hai tam giác vuông là tam giác DHC và tam giác EHC. Đây là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là HC. Bởi vì những cái tam giác có chung cạnh huyền thì tất cả các đỉnh của hai tam giác này cùng nằm trên đường tròn, đường kính chính là cạnh huyền đấy.
Như vậy để có tam giác DHC vuông thì ta cần phải có HD vuông góc với DC tại D. Và cái tam giác EHC vuông thì phải có HE vuông góc EC tại E. Lý do HD vuông góc DC tại D là do AD vuông góc BC tại D và điểm H thuộc vào AD. Vì đề bài cho AD là đường cao. Còn HE vuông góc EC tại E bởi vì ta có BE vuông góc AC tại E và điểm H thuộc BE. Vì đề bài cũng cho BE là đường cao của tam giác ABC. Dựa vào sơ đồ phân tích đi lên này, chúng ta đi chứng minh tứ giác CDHE nội tiếp như sau. Ta có AD vuông góc BC tại D. Do AD là đường cao của tam giác ABC nên ta suy ra HD vuông góc DC tại D. Do điểm H thuộc AD và ta gọi đây là điều số 1. Ý thứ hai tương tự, ta lại có BE vuông góc AC tại E. Vì BE là đường cao của tam giác ABC nên ta suy ra HE vuông góc AC tại E bởi vì điểm H thuộc BE và ta gọi đây là điều số 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được tam giác DHC và tam giác EHC là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền HC. Do đó 4 điểm CDHE cùng thuộc đường tròn, đường kính là HC. Từ đây ta suy ra tứ giác CDHE nội tiếp một đường tròn, ta đặt tên tâm của nó là Y và bán kính là HC trên 2. Ta giải thích cho điều này là vì Y ta đặt là trung điểm của HC. Ta vẽ đường tròn Y. Chúng ta sang ý thứ hai là chứng minh AH nhân AD bằng AE nhân AC. Chúng ta đi phân tích ở phần này để tìm ra lời chứng minh. Thì muốn chứng minh AH nhân AD bằng AE nhân AC, ta cần có tỷ số AH trên AC thì bằng AE trên AD. Và muốn có tỷ số AH trên AC bằng AE trên AD thì ta cần có cái tam giác nhận hai đoạn trên tử là cạnh, tức là tam giác AHE đồng dạng tam giác ACD. Hai tam giác này đồng dạng bởi vì ta có góc E1 bằng góc D1 bằng 90 độ. Do đề bài cho chúng ta vẽ đường cao là BE và AD là đường cao của tam giác ABC. Còn ý thứ hai để chứng minh hai tam giác đồng dạng này là hai hình tam giác này có góc DAC là góc chung. Như vậy từ đây chúng ta đi ghi lời chứng minh như sau. Ta phải xét tam giác AHE và tam giác ACD. Nó có góc DAC là góc chung. Cái ý thứ hai là góc AEH bằng góc ADH bằng 90 độ. Bởi vì BE và AD là hai đường cao của tam giác ABC. Như vậy đủ điều kiện để hai tam giác đồng dạng nên chúng ta kết luận là nên tam giác AHE đồng dạng tam giác ACD theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì các cạnh tương ứng tỷ lệ. Từ đó ta suy ra tỷ số AH trên AC bằng AE trên AD. Từ tỷ số này bằng nhau chúng ta suy ra tích độ dài, tức là tích ngoại tỷ bằng tích trung tỷ. Nên ta suy ra AH nhân AD thì bằng AE nhân AC. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C. Giả sử BC bằng 8 cm, tính độ dài AH. Để tính độ dài AH thì ta thấy đề bài cho được dây BC bằng 8 và bán kính của đường tròn bằng 5. Cho nên chúng ta sẽ gắn AH và tam giác có đường kính AK thì nó sẽ gấp đôi bán kính là 10. Và lúc này chúng ta sẽ vẽ thêm đường phụ để làm xuất hiện cái đoạn OM, tức là vẽ OM vuông góc với BC. Nó xuất hiện OM, ta đi chứng minh nó là đường trung bình của tam giác KAH
Để tính được AH thì ta sẽ tính OM. Như vậy AH nó bằng 2 OM. Thì ta phải đi tính xem OM bằng bao nhiêu. Và OM ta đi chứng minh nó là đường trung bình của tam giác KAH. Muốn tính OM thì ta thấy tam giác MOB vuông tại M có OB là bán kính của đường tròn để bài cho bằng 5 cm. Và BM nó bằng 1/2 BC. Để chứng minh BM bằng 1/2 BC thì ta có M là trung điểm của BC. Và ta tính BC thì đề bài cho bằng 8 cm. Như vậy muốn chứng minh M là trung điểm của BC thì OM phải là đường trung tuyến của tam giác OBC. OM muốn là đường trung tuyến của tam giác OBC thì nhìn hình vẽ ta thấy ngay tam giác OBC là tam giác cân tại O, vì OB bằng OC bằng bán kính. Và OM lúc chúng ta vẽ là vẽ đường cao, nó vuông góc với BC. Thì trong tam giác cân, đường cao sẽ đồng thời là đường trung tuyến. Cái tam giác OBC cân tại O là vì OB bằng OC bằng R là bán kính của đường tròn O. Muốn chứng minh OM là đường trung bình của tam giác KAH thì ta chứng minh cả O và M là trung điểm hai cạnh của tam giác. Tức là ta chứng minh O là trung điểm của AK và M là trung điểm của HK. O là trung điểm của AK bởi vì AK là đường kính của đường tròn O. Thì điều này là giả thiết cho. Như vậy ta cần phải chứng minh M là trung điểm của HK. Muốn chứng minh M là trung điểm của HK thì ta chứng minh BHCK là hình bình hành và M là trung điểm của BC. Tức là M là giao điểm hai đường chéo của hình bình hành đó. M là trung điểm của BC thì chúng ta đã làm ở nhánh thứ nhất. Muốn chứng minh BHCK là hình bình hành, ta chứng minh rằng tứ giác này có các cạnh đối song song. Tức là BH song song với CK và CH song song với BK. Muốn chứng minh BH song song với CK thì ta chứng minh rằng hai cái đường này cùng vuông góc với AC. Còn muốn chứng minh CH song song với BK thì ta chứng minh rằng hai đường này cùng vuông góc với đường thứ ba, đó là vuông góc với AB. Tức là BK vuông góc với AB và CH cũng vuông góc với AB. BK vuông góc với AB bởi vì ta có góc ABK bằng 90 độ. Vì đây chính là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AK. Còn muốn chứng minh CH vuông góc với AB thì ta phải chứng minh được H là trực tâm của cái tam giác ABC. Mà H là trực tâm của tam giác ABC bởi vì H là giao điểm của hai đường cao AD và BE. Như vậy ta đi vào ghi phần chứng minh và tính toán của phần C như sau. Vẽ OM vuông góc BC tại M thì ta có OB bằng OC bằng bán kính R, cho nên tam giác OBC cân tại O. Nên đường cao OM đồng thời là đường trung tuyến của tam giác OBC. Thì suy ra M sẽ là trung điểm của BC. M là trung điểm của BC thì suy ra BM sẽ bằng BC trên 2. Ta thay số vào bằng 8 trên 2 thì bằng 4 cm. Bây giờ chúng ta đi tính OM. Thì tam giác MOB nó vuông tại M. Nên theo định lý Pythagore thì ta có OM bình cộng MB bình bằng OB bình. Lúc này ta thay số thì được là OM bình cộng 4 bình thì bằng 5 bình. Ta thay MB bằng 4 và OB bằng 5. Như vậy từ đây ta sẽ suy ra được OM bình sẽ bằng 5 bình là 25. Chuyển 4 bình sang vế bên phải thì hàng trừ 4 bình là trừ 16 thì kết quả bằng 9.
Từ đây suy ra OM bằng căn số học của 9 bằng 3 cm, bởi vì OM là độ dài đoạn thẳng thì nó luôn luôn lớn hơn 0. Như vậy cái nhánh thứ nhất đã tính được xong OM. Ta sang cái nhánh thứ hai của sơ đồ phân tích. Ta lại có tam giác ABC, có AD và BE là hai đường cao cắt nhau tại H. Như vậy H là trực tâm của tam giác ABC. Vì H là trực tâm cho nên CH sẽ là đường cao thứ ba. Từ đó ta suy ra CH vuông góc với AB. Đây ta gọi là điều số 1. Ý tiếp theo là ta đi chứng minh BK vuông góc với AB. Thì ta có góc ABK bằng 90 độ. Vì đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AK. Góc ABK bằng 90 độ thì ta suy ra BK vuông góc với AB. BK vuông góc với AB là điều 2. Thì kết hợp hai điều 1 và 2, hai đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với đường thứ ba thì chúng song song với nhau. Do đó từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được CH song song với BK, bởi vì là chúng cùng vuông góc với AB. Mà BH vuông góc với AC tại điểm E do giả thiết. Đề bài yêu cầu chúng ta là vẽ đường cao BE của tam giác ABC đó. Còn CK vuông góc với AC tại điểm C là chúng ta đã chứng minh ở phần trên. Hai đường thẳng BH và CK là hai đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với AC nên chúng song song với nhau. Tức là ta suy ra BH song song với CK. Ta gọi CH song song BK là điều 3 và BH song song với CK là điều 4. Thì từ 3 và 4 ta sẽ suy ra được cái tứ giác BHCK là hình bình hành, bởi vì nó là tứ giác có các cạnh đối song song. BHCK là hình bình hành mà điểm M là trung điểm của đường chéo BC. Do chúng ta đã chứng minh ở câu C phần dòng thứ hai ấy. Ta ghi là chứng minh trên. Nên M sẽ là trung điểm của đường chéo HK. Khi chúng ta chứng minh được M là trung điểm đường chéo HK thì lúc này ta về xét đường trung bình của tam giác KAH. Ta xét tam giác KAH có M là trung điểm cạnh HK, còn O là trung điểm của cạnh AK. Nên OM là đường trung bình của tam giác KAH. Là đường trung bình thì ta suy ra được OM bằng 1/2 của AH. OM bằng 1/2 của AH thì suy ra AH sẽ bằng 2 lần OM. Và chúng ta thay số bằng 2 nhân OM trên đã tính được bằng 3. Như vậy 2 nhân 3 bằng 6. Đơn vị là cm. Như vậy đến đây chúng ta làm xong đề. Vậy bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.